Hello, xin chào mọi người. Chào mừng mọi người quay trở lại với kênh của Cà Chê, aka Catfit. Hôm nay chúng ta sẽ có một vít unbox bàn phím. Thì đây là con bàn phím chúng ta unbox hôm nay. Còn Ako 3087 version 2 World Tour Tokyo. Đấy, thì đây là cái vỏ. Con bàn phím này thì mình được bạn Lê Nhật Thăng bạn ấy donate tận 1,4 triệu để mình mua con bàn phím làm video cho anh em. Hào phóng thế. Đấy, đây là mặt sau của cái hộp này. Đấy, có đầy đủ thông số các kiểu con đa điểm. Đấy, hộp nhìn đẹp phết nhỉ. Đây, thì mình sẽ unbox cho anh em nhá. Đấy, kéo cái đấy đã. Ôi, một tay khó đấy nhỉ. Đấy, đây thì đây là bên trong của nó. Giờ còn bàn phím cũ mình. Đấy, đây là hộp bên trong. Hộp bên trong có cái lẫy ở đây. Mở ra này. Đấy. Rồi, cái này còn có cả đây nhá, bên trong này còn có cả mang bọc thực phẩm, mang bọc bàn phím. Đấy, rồi. Nhìn ngầu phết. Đây. Đấy, thì cái bàn phím của chúng ta mua một bộ bàn phím thì sẽ có đây chiếc bàn phím được bọc ở trong cái xốp bảo vệ. Và ngoài ra là cái màng bọc thực phẩm. Đấy, cái tờ hướng dẫn manual. Dây đâu nhỉ? Chắc là dây trong này. Đây, dây dợ các kiểu trong này. Đây thì mình mở cho các bạn nhé. Kê. Mọi người có thắc mắc thì đây là loại bàn phím tháo dây được nhá. Có thể rất tiện để mang đi nét chẳng hạn. Đây là cái keycap phụ này. Hợp lý. Ok, đây là hộp keycap phụ. Cả đây là cái lấy cái pick keycap ra này. Thế chắc cái còn lại là dây. Hợp lý. Ôi, bọc một tay mệt thế. Đây. Đúng rồi, trong này là dây. Ui, con dây cũng màu hồng rồi. Đỉnh thế. Sorry anh em nhé. Đây, rồi, dây màu hồng. Có hình của Ako. Rất vip. Ok. Thì đây, quay về chủ đề chính của chúng ta là con bàn phím. Để mình kéo con bàn phím ra. Rồi ôi. Đây, con bàn phím của chúng ta đây. Thì con bàn phím này nó có thể theo rời dây, phù hợp cho anh em đi net. Nhưng mà chắc là tôi cũng chả đi net đâu, tại nhà có máy rồi. Alo, các bro sis, các bro, cho tôi xin một kéo đi net nào. Lâu lắm rồi. Đấy, thì đây là keycap phụ có thể thay vào những cái nút này. Nhìn cũng hay phết. Đây. Thì chúng ta có thể test tiếng nhá. Không biết là máy này bắt được tiếng không nhỉ? Ở đây, tiếng đây. Nút căng nghe hay phết. Thích nhất tiếng của nút backspace. Đây là dòng 10 keyless nhá, là không có bàn phím phụ. Dòng bàn phím phụ thì cái phần phụ này sẽ có hình con mèo thần tài nữa. Nhưng mà cũng chi phí bạn Lê Nhật Thăng bạn ấy donate cho mình nó không đủ mua bàn phím đấy các bạn ạ. Buồn quá. Nghèo. Đây, cũng giới thiệu đây là con chuột bạn Lê Nhật Thăng cũng donate cho mình. Đấy, kể cả con pad này cũng là Lê Nhật Thăng donate cho mình nhá. Người đâu hào phóng đấy nhỉ. Đấy, thì cơ bản đây, con bàn phím thế này thôi.
Nó không có led như con cũ nhưng mà còn cũ tuổi. Đấy, thì cơ bản là thế. Cảm ơn anh em nhá. Hẹn gặp lại video sau nhá. Tối nay CS nhá anh em nhá.